Chào mừng quý anh chị quay trở lại với kênh của Citizen Pathway. Tiếp nối với chủ đề chuyển diện trong định cư EB5, nhiều anh chị đặt câu hỏi là có nên nộp đơn chuyển đổi tình trạng I-485 sớm hay chờ được chấp thuận I-526? Nếu mà chúng ta nộp bộ đơn I-485 chuyển diện cùng lúc với bộ đơn I-526E thì quyền lợi của chúng ta là sẽ được định cư sớm các anh chị. Chúng ta không cần chờ đơn I-526 được chấp thuận để mà sang Mỹ định cư. Mà nếu mà chúng ta đã có một cái loại visa hợp pháp vào Mỹ thì chúng ta có thể nộp bộ đơn chuyển diện này. Các anh chị lưu ý là điều kiện là chúng ta phải có một loại visa hợp pháp vào Mỹ như Trúc phân tích ở video trước. Đó chính là cho dù visa du lịch B1, B2 hay là visa F1 du học hay là visa L1 thì miễn là một loại visa hợp pháp và chúng ta ở Mỹ một cách hợp pháp, chúng ta được quyền nộp đơn chuyển diện. Và đương đơn nộp đơn chuyển diện thì các thành viên phụ thuộc mới có thể nộp đơn chuyển diện. Thì nhiều anh chị hỏi là con anh chị đang ở Mỹ bằng visa du học nhưng anh chị không muốn gián đoạn cái thời gian con anh chị ở Mỹ nếu mà hết hạn cái visa du học thì con anh chị có thể nộp đơn chuyển diện được hay không? Thì câu trả lời là nếu anh chị là đương đơn mà con anh chị là thành viên phụ thuộc thì anh chị phải chuyển diện. Có nghĩa là đương đơn phải chuyển diện thì con anh chị mới được chuyển diện. Còn nếu anh chị làm hồ sơ cho con anh chị và con anh chị chính là đương đơn thì đương nhiên con anh chị đã có loại visa F1 hợp pháp ở Mỹ thì con anh chị có thể nộp bộ đơn chuyển diện này. Và nếu mà chúng ta mong muốn nhận được quyền lợi định cư sớm và chúng ta thỏa điều kiện cho cái việc nộp đơn đồng thời là về mặt đương đơn và gia đình các loại visa hợp pháp vào Mỹ và thỏa luôn cái điều kiện là cái lượng visa EB5 ở đất nước sở tại ở Việt Nam chúng ta đang có sẵn, đang available thì chúng ta có thể nộp bộ đơn chuyển diện để nhận được cái lợi ích của cái việc nộp đơn đồng thời này. Các anh chị cũng có một sự lựa chọn thứ hai và các anh chị hay hỏi Citizen Pathway rằng có nên chờ đơn I-526E được chấp thuận rồi mới sang Mỹ chuyển diện hay không? Thì Trúc thấy các anh chị hoàn toàn có thể chờ đơn I-526E được duyệt rồi mới sang Mỹ chuyển diện. Thì thường nằm ở hai trường hợp sau đây. Trường hợp đầu tiên đó chính là các anh chị e ngại rằng cái thời gian sau khi chấp thuận mà nhận được cái visa nó quá lâu và anh chị không có muốn gọi là chờ đợi quá lâu để nhận được visa, và các anh chị cũng thấy yên tâm hơn khi cái đơn I-526E của mình đã được chấp thuận thì mình mới nên sang Mỹ để sinh sống, thì anh chị có thể lựa chọn cái phương án chờ đơn I-526E chấp thuận rồi mới sang Mỹ chuyển diện. Điều này là hoàn toàn có thể miễn là lượng visa ở Việt Nam với chương trình EB5 ở khu vực anh chị đầu tư nó có sẵn, gọi là available trên bản tin thị thực. Cái yếu tố thứ hai mà Trúc thấy nhiều anh chị lựa chọn phương án này đó là anh chị cũng chưa vội đi định cư đâu. Tuy nhiên sau khi có đơn I-526E được chấp thuận thì anh chị không muốn phỏng vấn ở lãnh sự vì một số những cái yếu tố hay là không muốn gọi là nộp lý lịch tư pháp số 2 ví dụ vậy, thì chúng ta hoàn toàn có thể sang Mỹ chuyển diện. Thì cái lợi ích của cái việc chuyển diện lúc này là chúng ta không cần phải phỏng vấn ở Việt Nam mà cái quá trình để nhận thẻ xanh nó sẽ được thực hiện ngay tại Mỹ. Thì đây cũng là một trong những cái yếu tố mà các anh chị cân nhắc và nhận được sự tư vấn của Citizen Pathway rất là nhiều. Nếu mà các anh chị quan tâm và có nội dung nào muốn làm rõ hơn về quy trình chuyển diện với chương trình EB5 thì hãy inbox cho Citizen Pathway để được tư vấn chi tiết hơn nhé.